Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Tô Đồng giới thiệu bản thân có vũ hồn băng thiên tuyết nữ, thì Hoắc Vũ Hạo và 4 hồn linh của hắn đều vô cùng kinh ngạc. Sự xuất hiện của một vũ hồn cực hạn băng thứ hai khiến ngay cả các cao tầng Sử Lai khác cũng phải giật mình. Đến phiên Đường Vũ Đồng, nàng chỉ buông một câu ngắn gọn: "Ta gọi là Đường Vũ Đồng." Sau khi giới thiệu bản thân, vòng bách niên hảo hợp chính thức bắt đầu. Các thiếu nữ có 1 phút để thổ lộ. Bạch Sắc vẫn giữ thái độ mạnh mẽ trước sau như một, dõng dạc nói: "So với việc làm bạn gái của ngươi, ta càng muốn cùng ngươi đánh một trận hơn. Nếu ngươi có thể đánh ta thê thảm một chút, nói không chừng ta thực sự sẽ thích ngươi." Hoắc Vũ Hạo nghe xong chỉ biết giờ khóc giờ cười, cô nàng này quả thực là Quý Tuyệt Trần phiên bản nữ. Tiếp theo là Mộ Nguyệt, bằng chất giọng nhu hòa, nàng dịu dàng bày tỏ: "So với các vị học tỷ khác, ta biết mình không có ưu thế gì. Việc đứng ở đây có lẽ là quyết định dũng cảm nhất trong 19 năm qua của ta. Ta không hối hận, ta thích ngươi. Cho dù ngươi không chọn ta, tương lai ngươi vẫn mãi là nam thần trong lòng ta." Đến lượt Tô Đồng, nàng không hề bước lên, giọng nói thanh lãnh mang theo vài phần cao ngạo như đang ban ơn. "Đều là cực hạn băng, nếu như ngươi có thể dựa vào thực lực của chính mình tháo được đấu bổng của ta xuống, ta liền đi theo ngươi, cho ngươi một cơ hội đấy." Chỉ riêng Đường Vũ Đồng, quanh người nàng tỏa ra một vầng sáng màu vàng kim nhạt, ánh mắt mang theo vài phần bi thương, nàng nhắc lại những hồi ức. "Vũ Hạo, chúng ta quen biết chưa lâu, lần đầu tiên gặp mặt, ngươi đã ôm chầm lấy ta, bởi vì ngươi nhận nhầm ta thành Vương Đông Nhi. Về sau ở bên bờ sông, ngươi nướng cá cho mọi người, đó là món ăn ngon nhất ta từng nếm thử. Nếu không có những điều đó, sau này ở trong quân doanh, ta đã chẳng đồng ý để ngươi rót hồn lực vào cơ thể để tiến hành thử nghiệm." Hoắc Vũ Hạo nghe đến đây, trong lòng trào dâng niềm chua xót. Chính lần thử nghiệm thất bại đó từng khiến lòng hắn nguội lạnh như tro tàn, suýt chút nữa bỏ mạng dưới hồn đạo khí tử thần. Dù bị nhắc nhở đã hết thời gian, Vũ Đồng vẫn vội vã thốt lên: "Vũ Hạo, hôm nay ta đứng ở đây, tựa như năm đó ngươi không cần nhìn diện mạo, đã kiên quyết lựa chọn. Hãy dẫn ta đi, ta có rất nhiều điều muốn nói với ngươi." Đối mặt với 4 nữ sinh, Hoắc Vũ Hạo nhìn gương mặt giống hệt Đông Nhi của Vũ Đồng kìm nén bi thương, dứt khoát cự tuyệt, vô cùng cảm tạ các vị hải thần tiên tử đã ưu ái. Thẳng thắn mà nói, hôm nay vốn dĩ ta không muốn tới, bởi vì ta sớm đã có người trong lòng. Ta yêu nàng, đời đời kiếp kiếp này ta cũng chỉ có thể yêu một mình nàng. Thật có lỗi, ta không thể chọn các vị. Bạch Sắc, Tô Đồng, 2 vị học muội, nếu các ngươi muốn tìm ta luận bàn, ta luôn sẵn sàng hoan nghênh." Nói đoạn, Hàn Toan xoay người rời đi nhưng lập tức bị Bạch Sắc, Tô Đồng và Mộ Nguyệt đồng thanh gọi giật lại, hùng hổ đòi tỉ thí. Bị ép đến bước này, Hoắc Vũ Hạo lạnh mặt, cất giọng oai nghiêm truyền khắp mặt hồ: "Được, nếu các vị đã muốn thỉnh giáo, ta thấy cũng không cần nói lời thừa thãi. Ta sẽ biểu diễn 2 chiêu, nếu các vị có thể làm được, ta xin cam bái hạ phong." Chiêu thứ nhất xuất thủ, Hoắc Vũ Hạo đạp không bay lên, 7 vòng hồn hoàn bừng sáng chói lòa, trắng, đen, vàng, đỏ, dù chỉ có 7 vòng nhưng uy áp cường hãn lại vượt xa cả hồn đấu la bát hoàn. Hắn vung ra một quyền, trong chớp mắt, toàn thân hắn và vạn vật xung quanh đều được nhuộm trong sắc vàng rực rỡ, một đạo kim quang xé toạc bầu trời, chiếu sáng cả đảo hải thần. Quyền ý vô song lay động tâm can của tất cả mọi người, khiến ngay cả những siêu cấp đấu la như Huyền Lão, Ngôn Thiểu Triết cũng phải trào dâng nỗi nhớ nhung mãnh liệt. Giữa không trung, ảo ảnh của quang minh nữ thần Vương Đông Nhi hiện lên sống động, mái tóc dài buông xõa, ánh mắt xa xăm đầy chờ đợi. Một chiêu Tư Đông Quyền dung chứa tận cùng nỗi tương tư đã triệt để đè bẹp ý chí của Bạch Sắc. Nàng hoảng sợ biến sắc, nụ cười ngạo mạn tắt ngấm: "Ta đã mất đi dũng khí khiêu chiến ngươi. Nghe nói học trưởng là người của Đường môn, sau khi tốt nghiệp ta cũng sẽ gia nhập Đường môn." Nói xong, Bạch Sắc lập tức rời khỏi đại hội tương thân để bế quan tu luyện. Thế nhưng Tô Đồng vẫn ngoan cố: "Ngươi không phải cũng muốn thể hiện thực lực cho ta xem sao? Thứ ta muốn thấy không phải là hồn kỹ tự sáng tạo của ngươi." Hoắc Vũ Hạo bình thản đáp: "Ta sẽ làm cho ngươi hài lòng." Hắn lập tức chuyển đổi vũ hồn. Lần này, 8 vòng hồn hoàn bạo phát khiến toàn trường trợn mắt hốc mồm. Một vòng tròn màu đỏ rực rỡ đi đâu, theo sau là 4 vòng màu cam chưa từng xuất hiện trong lịch sử Sử Lai Khắc, và kết thúc bằng 3 vòng màu đỏ, 4 cam, một tổ hợp hồn hoàn 10 vạn năm và hung khí kinh thiên động địa. Không cần dùng đến bất kỳ hồn kỹ nào, Hoắc Vũ Hạo chỉ đứng đó, phóng xuất uy áp cực hạn băng, làn sương giá màu bích lục lan tỏa, trong nháy mắt đã đông kết toàn bộ diện tích rộng lớn của hồ hải thần thành một tảng băng khổng lồ, rắn chắc. Đứng trước màn phô diễn sức mạnh cực hạn băng tột đỉnh này, Tô Đồng lặng lẽ phóng người bay đi, không thốt nổi nửa lời, bởi nàng biết rõ mình không bao giờ có thể làm tan chảy được lớp băng ấy. Hoắc Vũ Hạo một lần nữa cáo từ định rời đi, nhưng Đường Vũ Đồng lại lên tiếng gọi giật lại: "Ngươi đã phô diễn thực lực cho nàng xem, vậy còn ta thì sao?" Nụ cười của nàng toát lên vẻ tinh quái, xen lẫn thấp thỏm, đưa ra một yêu cầu kỳ lạ: "Bây giờ ta muốn thăm dò ngược lại hồn lực của ngươi. Khi trước ngươi làm thế nào, bây giờ ta cũng muốn thử nghiệm như thế. Như vậy mới công bằng chứ. Ngươi để ta kiểm tra, xong xuôi nếu muốn đi, ngươi mới có thể đi."
Hoắc Vũ Hạo gật đầu đồng ý, buông lỏng phòng ngự để nàng tra xét. Khoảnh khắc hai bàn tay chạm vào nhau, sự mềm mại từ đôi tay Vũ Đồng khiến trái tim Vũ Hạo khẽ run rẩy. Và rồi, dị biến kinh hoàng phát sinh. Sau lưng Đường Vũ Đồng dang rộng đôi long rực màu vàng kim, tung ra 8 vòng hồn hoàn siêu cấp, 6 đen, 2 đỏ, phô bày thực lực hồn đấu la cường đại. Cùng lúc đó, ấn ký hoàng kim tan xoa kích trên trán nàng tỏa sáng chói lọi, điên cuồng thôn phệ toàn bộ kim quang và vảy rồng trên đôi cánh. Cánh bướm dần mất đi sắc vàng, chuyển sang màu lam lấp lánh những luồng quang văn. Quang Minh Long Thần Điệp đã hoàn toàn lột xác, trở lại thành Quang Minh Nữ Thần Điệp. Thứ hồn lực cao ngạo vốn luôn bài xích Hoắc Vũ Hạo trước kia, nay hóa thành từng luồng sóng thân thuộc, quấn quýt và dung hợp hoàn mỹ thành Hạo Đông Lực. Khoảnh khắc Hạo Đông Lực dung hợp tuôn trào như sóng dữ, 4 đại vũ hồn dung hợp kỹ liên tiếp giáng lâm, làm rung chuyển cả bầu trời học viện Sử Lai Khắc. Đầu tiên, Hoắc Vũ Hạo hóa thành một con mắt tu la chi đồng khổng lồ, Đường Vũ Đồng hóa thân thành Quang Minh Nữ Thần Điệp, dang rộng đôi cánh lam sắc ôm trọn lấy nó. Một đạo quang trụ rực rỡ ba màu lam, kim, bích lục chọc thủng trời xanh, phọt lên hàng ngàn mét. Bên bờ hồ, Bối Bối lệ rơi đầy mặt, run rẩy lẩm bẩm: "Điêu tàn trong rực rỡ, hoàng kim lộ." Tiếp đến, băng bích đế hoàng hà tỏa ánh sáng xanh phỉ thúy cùng Hạo Thiên chùy đen nhánh dung hợp. Một thanh cự chùy bích lục hành không xuất thế, nện một nhát vỡ nát cả hư không, để lại một hắc động sâu thẳm. Từ tam thạch bấu chặt lấy vai Bối Bối, gằn từng chữ: "Nóng bỏng trong băng giá, thiên đế chùy." Cự chùy vỡ nát, hóa thành vô số tiểu chùy màu vàng kim càn quét thế giới tinh thần trong phạm vi ngàn mét. Hòa Thái đầu run rẩy, còn Giang Nam Nam thì khóc òa vào ngực từ tam thạch, chân thật trong hư ảo, tâm linh phong bạo. Về rồi, Đồng Nhi thực sự trở về rồi. Cuối cùng, băng bích đế hoàng hạt và Quang Minh Nữ Thần Điệp ngóng nhìn nhau rồi tiến vào bước dung hợp tối thượng. Từ trong ánh sáng vàng kim hư ảo, một đôi chân ngọc ngà đạp trên băng xương lực thượng bước ra. Thân khoác váy dài kim sắc, trán in dấu vận mệnh nhãn, mái tóc màu phấn lam buông dài chấm gót, tay trái nàng cầm long thương, tay phải nắm chặt hoàng kim tam xoa kích như thần minh giáng phàm. Độc vũ trong băng xương, Quang Minh Nữ Thần. Sự xuất hiện đầy uy quyền của Quang Minh Nữ Thần đã khẳng định Vương Đông Nhi thực sự trở lại. Hình thái dung hợp mạnh nhất của hai vị hồn đấu la bát hoàn tản ra cỗ uy áp vượt xa cả cường giả phong hào đấu la, khiến một siêu cấp đấu la như Ngôn Thiểu Triết cũng phải tim đập chân run. Các thành viên Sử Lai Khắc thất quái vỡ òa trong niềm kích động tột độ. Quang Minh Nữ Thần dần thu liễm hào quang, từ từ tách trở lại thành Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng. Bốn mắt nhìn nhau, thế giới vốn tăm tối xám xịt của Hoắc Vũ Hạo như bừng lên muôn vàn sắc thái. Hắn lao tới ôm chầm lấy nàng, một đấng nam nhi thân cao 8 thước, giờ phút này lại khóc nức nở như một đứa trẻ. Đường Vũ Đồng khẽ vòng tay ôm lấy eo hắn, nhẹ nhàng thì thầm: "Đồ ngốc, ta là Đường Vũ Đồng, không phải Đông Nhi nha." Không quan trọng, điều đó không còn quan trọng nữa. Hoắc Vũ Hạo kích động nghẹn ngào, cảm giác tìm lại được tình yêu chân chính, khiến cả linh hồn hắn như được tái sinh. Giữa những tiếng chúc mừng của toàn bộ học viện, Hoắc Vũ Hạo ôm chặt người yêu vào lòng. Hạo Đông Lực bùng nổ, mũi chân hắn khẽ điểm xuống mặt băng, hóa thành một đạo kim quang xé gió bay vút vào sâu trong đảo Hải Thần, bỏ lại phía sau một đêm duyên Hải Thần chấn động và ngập tràn cảm xúc. Đến đây thì cũng hết tập 143 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.